Đây chính là chiếc đồng hồ gắn bó với bao thế hệ học sinh, sinh viên Việt Nam. Và khi nói đến kỷ lục doanh số trong ngành đồng hồ, nhiều người thường nghĩ ngay đến những cái tên của Thụy Sĩ. Nhưng thực tế lại thú vị hơn nhiều. Những chiếc đồng hồ bán chạy nhất thế giới thường không phải là những mẫu đắt tiền, mà là những sản phẩm phổ thông, dễ tiếp cận và xuất hiện ở khắp mọi nơi. Có lẽ nhiều người đã từng đeo chiếc đồng hồ này, nhưng không biết là đeo hàng pha ke hay là hàng chính hãng. Ngày xưa nó bán được rất nhiều với những biến thể khác nữa. Có những món đồ không cần quảng cáo mà vẫn sống dai hơn cả trào lưu. Có những thứ không hào nhoáng nhưng lại đi xuyên qua thời gian, đi qua biên giới, đi qua đủ mọi tầng lớp xã hội. Và nếu phải chọn một ví dụ điển hình cho điều đó trong thế giới công nghệ tiêu dùng, thì cái tên gần như chắc chắn phải là một mẫu đồng hồ của Casio. Đó là Casio F91W. Casio chưa từng công bố con số tổng doanh số chính thức của Casio F91W, nhưng những dữ kiện được hãng xác nhận cũng đủ khiến người ta phải giật mình. Mẫu đồng hồ này ra mắt vào năm 1989 và đến nay đã tồn tại và vẫn tiếp tục tồn tại. Casio cho biết họ vẫn duy trì sản lượng khoảng 3 triệu chiếc mỗi năm. Nếu lấy con số trung bình đó nhân với quãng thời gian tồn tại, ta có thể ước tính sơ bộ hơn 100 triệu chiếc đã được bán ra, và đó mới chỉ là một phép tính thử mà thôi. Nhiều chuyên gia trong ngành cho rằng trong những giai đoạn cao điểm, đặc biệt là những năm 1990 và đầu những năm 2000, sản lượng còn lớn hơn mức tiêu thụ hiện nay, nên tổng doanh số thực tế có thể vượt xa mốc 100 triệu chiếc. Chưa kể đến hàng pha ke, thì những cái chiếc đồng hồ kiểu như vậy chắc là nhiều lắm. Chính vì thế, trong giới đồng hồ phổ thông, F91W thường được xem là ứng viên hàng đầu cho danh hiệu mẫu đồng hồ điện tử bán chạy nhất trong lịch sử, một thành tích có được nhờ sự bền bỉ vô đối. Nhìn nó, bạn sẽ thấy không có gì đặc biệt. Một chiếc đồng hồ hình vuông nhỏ, vỏ nhựa đen, dây cao su, màn hình số xanh xám và có vài nút bấm. Thế thôi, lấy đâu ra thép cao cấp, lấy đâu ra mặt kính sapphire. Giá của nó ở nhiều nơi chỉ bằng một bữa ăn. Nhưng chính cái vẻ bình thường ấy lại là chìa khóa. Và bạn có biết được không, mẫu đồng hồ này từng được yêu chuộng sử dụng bởi những kẻ khủng bố. Để hiểu vì sao chiếc đồng hồ này lại lan rộng toàn cầu đến vậy, hãy quay lại tư duy của Casio vào cuối những năm 1980. Khi đó đồng hồ điện tử là một thứ rất thân thuộc, nhưng thị trường thì bị chia ra làm hai mảng, hoặc là rẻ nhưng mà nhanh hỏng, hoặc là bền thì giá lại cực cao. Casio mới chọn một con đường khác. Họ không muốn làm một món đồ xa xỉ, họ không cố tạo ra thứ khiến người ta phải trầm trồ. Họ chỉ đặt một câu hỏi như thế này: làm sao để một người lao động bình thường cũng có thể sở hữu một chiếc đồng hồ vừa chính xác, vừa bền, vừa dễ dùng và không phải thay pin liên tục. Và thế là cái đồng hồ huyền thoại này đã ra đời. Pin của nó có thể dùng tới 7 năm, sai số mỗi tháng chỉ vài chục giây, đủ để bạn không phải chỉnh lại liên tục. Và mình cá rằng nhiều bạn chưa bao giờ phải thay pin đồng hồ này, bởi vì có khi chưa kịp thay pin nó đã mất hoặc bị làm sao đó. Nó có báo thức, có bấm giờ, có đèn nền đủ để nhìn trong bóng tối. Tất cả những gì bạn cần để quản lý thời gian hàng ngày đều nằm trong một khối nhựa nhỏ gọn đó. Điều quan trọng hơn là cảm giác khi đeo nó không phải là cảm giác một đồ rẻ tiền. Nó có nút bấm có độ nảy rõ ràng, có màn hình hiển thị dễ đọc, dây cao su tuy đơn giản nhưng lại không ọp ẹp. Nó không tạo ra ảo giác sang trọng, nhưng nó tạo ra một cảm giác đầy tin cậy. Và chính cái kiểu nồi đồng cối đá ấy mới là thứ giữ chân người dùng. Cái đồng hồ này nó cũng không nổi đình nổi đám bởi các chiến dịch quảng cáo. Nó nổi nhờ mạng phân phối rộng khắp. Bạn có thể tìm nó ở những cái chợ điện tử nhỏ ở Đông Nam Á, ở một cửa hàng bất kỳ, ở một cửa hàng nào đó cũng ở châu Phi, ở một quầy bán lẻ tại châu Âu hay ở các siêu thị tại Mỹ Latin. Nó chính là một món hàng ngon, bổ, rẻ. Và khi một sản phẩm vừa túi tiền, bền lại dễ vận chuyển, nó có lợi thế rất lớn trong việc bán được nhiều. Casio hiểu rất rõ điều này. Thay vì tập trung vào hình ảnh xa xỉ, họ tập trung vào việc đảm bảo chiếc đồng hồ này có mặt ở càng nhiều nơi càng tốt. Kết quả là sau hơn 30 năm, F91W đã trở thành một thứ quen thuộc ở khắp các châu lục. Nó không mang bản sắc riêng của một quốc gia, nó là thứ của toàn cầu. Và một khi đã phổ biến đến mức đó, nó tự nhiên bước vào đời sống của hàng trăm triệu người. Và bạn có để ý được rằng cái đồng hồ này nó giống cái kim hay là bất kỳ một cái thứ gì khác, nó không thay đổi thiết kế theo thời gian. Mẫu này gần như không thay đổi thiết kế trong hơn 30 năm. Trong một thế giới mà điện thoại mỗi năm lại đổi mẫu, laptop mỗi năm lại mỏng hơn, đồng hồ thông minh mỗi năm lại thêm mấy cái tính năng, thì việc giữ một sản phẩm nguyên dạng suốt hơn 30 năm là điều cực hiếm. Vì sao lại không đổi? Vì thế là đủ rồi. Thiết kế vuông nhỏ gọn của nó không gắn với một thập niên cụ thể. Đeo năm 95 không thấy lỗi thời, đeo năm 2005 vẫn hợp lý, đeo năm 2025 vẫn ok, và đeo đến năm 2035 nó vẫn không khiến bạn cảm thấy lạc lõng. Chính điều đó giúp F91W tồn tại qua nhiều thế hệ mà không cần phải làm mới mình, không cần phải nói quá nhiều.
Quan trọng hơn, nó có thể sống sót trong những môi trường mà bạn không nghĩ tới. Nào là công trường bụi bặm, nào là nhà máy ồn ào, nào là doanh trại quân đội, nào là túi xách học sinh bị quăng quật cả ngày. Trong một số thử nghiệm không chính thức trên mạng, người ta thả rơi ngâm nước, thậm chí tác động lực mạnh và chiếc đồng hồ vẫn hoạt động ngon. Không phải vì nó là siêu phẩm mà vì nó không có nhiều thứ để hỏng. Chả có gì để hỏng thì hỏng làm sao được. Đôi khi đơn giản chính là bền. Nhưng khi một sản phẩm phổ biến ở mức toàn cầu, nó cũng dễ bị kéo vào những câu chuyện không ai mong muốn. Trong thập niên 1990 và đầu những năm 2000, một số hồ sơ điều tra quốc tế liên quan đến những tổ chức cực đoan có nhắc đến việc chiếc đồng hồ này bị lợi dụng làm bộ đếm thời gian trong các thiết bị nổ tự chế. Trong các vụ án liên quan đến những nhân vật đình đám hay các tài liệu đề cập đến Al-Qaeda, cái tên Casio từng xuất hiện. Điều đó khiến không ít người giật mình. Và trong phim thì người ta cũng dựng lại rất nhiều cảnh mà có cái đồng hồ này. Nhưng cứ bình tĩnh, bạn sẽ thấy đây là một câu chuyện rất thực tế. Khi ai đó tìm kiếm một thiết bị điện tử nhỏ, rẻ, dễ mua, hoạt động ổn định bằng pin và có chức năng đếm thời gian, thì họ sẽ chọn thứ phổ biến nhất trên thị trường. Và Casio F91W chính là thứ phổ biến đó. Giống như một chiếc xe máy phổ thông có thể xuất hiện trong đủ loại tình huống khác nhau, chiếc đồng hồ này cũng vậy. Bản thân nó không mang ý nghĩa thiện hay là ác, nó chỉ là công cụ. Việc nó bị lạm dụng không làm thay đổi bản chất của nó, nhưng lại khiến câu chuyện trở nên phức tạp hơn. Điều trớ trêu là cùng thời điểm nó xuất hiện trong một số hồ sơ điều tra, chiếc đồng hồ này cũng được sử dụng trong các lực lượng chính quy, trong quân đội, trong đời sống bình thường. Trước khi trở thành Tổng thống Mỹ, ông Barack Obama từng được nhìn thấy đeo một chiếc Casio đơn giản. Một chiếc đồng hồ có thể xuất hiện ở cả hai thái cực của xã hội, nghe rất mâu thuẫn nhưng thực ra lại cũng hợp lý. Khi một sản phẩm đủ phổ biến, nó sẽ có mặt ở đủ mọi nơi, trong đủ bối cảnh khác nhau, và chính sự phổ biến ấy mới là minh chứng cho sức sống của nó. Ngày nay, thế giới đầy những chiếc đồng hồ thông minh có thể đo nhịp tim, đếm bước chân, nhận cuộc gọi, trả lời tin nhắn. So với chúng thì chiếc Casio huyền thoại này giống như một di tích. Thế nhưng mỗi năm, Casio vẫn sản xuất hàng triệu chiếc. Vì sao? Vì không phải ai cũng cần một thiết bị phức tạp trên cổ tay. Có những người chỉ cần biết là mấy giờ, không cần sạc mỗi ngày, không cần cập nhật phần mềm bởi vì có đâu mà cập nhật, và không cần lo lỗi kết nối, tương tự có kết nối đâu mà sợ. Trong một thế giới ngày càng rối rắm, đôi khi người ta lại quay về thứ đơn giản nhất, và huyền thoại này đã đáp ứng nhu cầu đó. Nhưng cũng có một yếu tố mà không bản báo cáo kinh doanh nào đo đếm được mà chúng ta lại rất thích thú khi nói về nó, đó là ký ức. Rất nhiều người trên thế giới từng có chiếc đồng hồ đầu đời là một chiếc Casio vuông nhỏ. Đó có thể là món quà khi mà chuyển lớp, phần thưởng cuối năm học, hay đơn giản là thứ bố mẹ mua vì bền và rẻ, không còn lựa chọn nào khác tốt hơn. Khi trưởng thành, nhiều người đã mua lại nó không phải vì thiếu đồng hồ, họ mua vì nhớ lại cái cảm giác ngày xưa. Nếu nhìn tổng thể, câu chuyện của chiếc đồng hồ này cho thấy một điều rất rõ, không phải sản phẩm nào thành công cũng cần đột phá công nghệ hay giá trị xa xỉ. Đôi khi chỉ cần làm một thứ thật tốt, thật bền trong một thời gian đủ dài thì nó sẽ trở thành biểu tượng. Chiếc đồng hồ này không thắng bằng sự hào nhoáng, nó thắng bằng sự ổn định. Nó không cần gây ấn tượng, nó chỉ lặng lẽ làm đúng chức năng của mình. Và chính vì vậy, sau hơn 30 năm, nó vẫn còn trên cổ tay của hàng triệu người. Một khối nhựa nhỏ đếm từng giây, nhưng bằng một cách nào đó, nó đã đi vòng quanh thế giới, trong đó có Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.